out rồi sao ấy? À đây đây. Thuyết dừng recording Thuyết ơi. Dạ em Để cho đang em được out. em đang Rồi, okay. Rồi. Trở lại bài của Linh này thì cái đoạn này nhá, Linh đang nói rằng là cái từ knowledge đúng không? Chị đang nói là rằng nhiều quá thì em có thể sử dụng là raise the đấy, thì tức là kiểu nâng cao nhận thức của người dân ấy về cái about its home country by visiting museums đúng không ạ, kiểu vậy thì nó sẽ ok la hơn một chút xíu nhá. Là Linh nhá với yes và một số cái từ như là từ cover, cái từ này như em đọc là gì chị không nhớ lắm nhưng mà em cover đó, cover đúng không ạ mà, với cả nowadays yes đấy, đúng rồi đấy nhá, thì sửa lại cho chị về cái đấy nhá. Ok. Rồi Nguyễn Bạch Yến Ngân đúng không? Yến Ngân nào? Dạ rồi em Không phải bật cam đâu em ạ. Em nhà em mà yếu thì em bật cam cao lắm. Nó bị lag rồi em ơi. Tắt cam đi em. Em hơi lag. dạ dạ rồi cô ạ. Rồi. Okay, so first, is it easy for you to remember people's name? Well, from my point of view, that's just really hard for me in order to memorizing the name of other people surround me, because the reason that I am a absent-minded person. Yes, so sometimes maybe I'm struggle to keep something in my mind. That's all. Okay, so yes. How do you feel when people can remember your name? Well, that's just a interesting. That's just a interesting questions. I tend to think that my name is quite popular, common in my country. So maybe sometimes some of the people who don't know my name, so I maybe sometimes I have a little bit upsetting about that. So, however, after that, maybe I not really care about that. Oh. Okay, so do you have any names have special meaning in your country? Yes, in my country, there I have some their unusual name of test myself is some. Sorry. Yeah, it's okay. It's okay. Keep talking. Just keep talking. No. So there have some unusual name in my country. Take myself as an example. My name is Ngân, and in Vietnamese is mean money. So maybe my name, my parents give me that name with the belief that I will have a wealthy life, as well as become a dominant person. Yeah. So Raris is also have some their special name. Okay, good job. Rồi. Nói tốt phết nhờ. Tuy nhiên là bị một chút xíu là ầm ào nhỉ, đúng không? Chị cho chuẩn bị rồi mà. Cái đoạn này chuẩn bị rồi thì chắc là em chưa chuẩn bị kỹ lắm, đúng không? Hay là chưa chuẩn bị? Dạ, tại vì hơi ồn đó cô. Giọng rất là natural luôn đấy. Good job. Cái natural này rất là tốt nha, bởi vì là cảm giác kiểu nói rất là kiểu mang tính chất là freestyle ấy. Thì cái này rất là ok là. Tiếp theo là nói sao nhỉ, bởi vì là chưa kiểu như fluency tốt lắm nên bị sử dụng rất là nhiều cái từ sau ở trong phần câu hỏi question 3 này đấy, cái từ sometimes và cái từ so này là cái từ mà bị lặp lại rất là nhiều, và khi mà sử dụng however rồi thì chúng ta không nên sử dụng so nữa nhá. Đằng trước vừa dùng so xong đằng sau lại dùng however thì nó sẽ bị kiểu như là nói chung là sai về mặt bản chất đấy, kiểu vậy. Người ta không sử dụng so và however bởi vì hai từ này bằng nhau.
Thứ hai là cái từ sometimes thì dùng hơi nhiều và mình nghe được lặp tận 3 lần liền luôn. Và cái sometimes là có một cái chỗ mà kiểu mang tính ý nghĩa khác sometimes kiểu vậy. Về stress accent đâu quên stress đâu, mà nói chung là nó là phụ thuộc vào cái accent của em nữa. Thành ra là đôi khi thì em bị nhấn sai về accent ấy, em nhấn sai về accent chứ không phải sai về stress nha. Đó, kiểu vậy. Ừm, nói chung là nội dung trả lời rất là tốt, mình không có nhiều cái hesitate gì về cái việc là chấm điểm về nội dung. Nói chung content khá là tốt này, currents and question cũng tốt, sắp xếp ý arrange cũng khá là ổn luôn. Ờ, bị cái chỗ mà so với however và sometimes rất là nhiều, nên là cần phải fix lại hộ mình, bỏ ngay cái từ sometimes đi nhá, thử tự tập xem là làm thế nào để không nói cái sometimes, sử dụng một cái từ khác đi, đúng không ạ? Tiếp theo em có thể several occasions đúng không ạ, hoặc là some occurrence đúng không, xong một hoặc là bla bla some several cũng được, occasion đấy, kiểu vậy. Tiếp theo là câu 1, chúng ta sẽ đi từ câu 1 nhé. Thứ nhất là cái từ reasons, cái từ này không phải là reason mà nó là reason nhá, không phải reason, không phải sun, reason, được chưa? Sometimes ở bên trên câu chuyện này sometimes xuống gọng hộ mình cái nhá, cái này là sai về accent này. I don't care đúng không ạ, không phải là I'm not care about, cái này là sai nha, được chưa? I'm not care about là sai về mặt ngữ pháp nha, I don't care đúng không ạ, được chưa? Country, cái từ này thì mình không hiểu sao hình như là bị sai về âm tròn môi. Và my parents gave me, thì cái chỗ này là bố mẹ của tôi cho tôi cái tên đấy, thì parents là số nhiều, nên là cái từ give này mình sẽ không thêm s nữa nha. Ở đoạn này thì record rồi em có thể nghe lại, cái đoạn này phải là my parents gave me, hoặc là nếu mà em sợ sai thì em có thể dùng my parents gave me cũng được, tức là mình chỉ quá khứ đơn cũng được mà, đúng không ạ, được chưa nhá. Đấy, thế thôi. That's all. Em cảm ơn cô. Không phải gọi là cô đâu, mình cũng thích gọi là chị hơn. Ok rồi, let's talk about apps and applications. Tại dạo này mình bắt đầu mình giái, nên mình thích gọi chị lắm. Ok, Thuyết nào em ơi. Có em ạ. Hết out chưa? Không record nữa thì sẽ không out đâu. Alo. Alo ạ. Mà em bị lag mạng lắm luôn đấy. Ok, Hôm nay vâng chị hỏi đi. Okay, so what kinds of apps are you usually interested in? Okay. I'm really into Facebook and Instagram. They are not only a way for me to communicate with my friends, but they are also a way for me to keep up with the daily news. Moreover, if I know how to filter information, they will be the place where I learn a lot of useful things. So what was the first app you used? What was the first app you used? I think that is I think that is Facebook. Facebook. I usually use it to communicate with my friends and my parents, and to keep up with the daily in around our life. So what kinds of apps you would like to use in the future? I normally use applications that are correlated to my interest, particularly in learning. In addition, I think I will seek out apps
that will assist me to improve my English speaking skills. So I believe it will make my band score the next time around. Okay, make my score improve the next time around. It can help me it's Yes, much yes. more okay, right? Cũng khá là ok. Đợt này cảm giác speaking tốt hơn một chút xíu đấy. Cảm giác phản xạ tốt hơn. Không biết là có do chuẩn bị hay chưa nên là tốt hơn, nhưng mà cảm giác tốt hơn khá là nhiều so với đợt trước. Ừm, Câu số 3 thì sai về task achievement một chút xíu. Nói chung là cái câu hỏi của chị là what was the first app you used thì nên trả lời là, ví dụ như em đang nói Facebook đúng không? I have been used đúng không ạ? Tôi đã sử dụng được đúng không ạ? Sorry, I have used đúng không? I have used about 5 years ago or 10 years ago, kiểu vậy, tức là bao nhiêu lâu rồi ấy. Bởi vì đây là cái câu hỏi mà đầu tiên em sử dụng là gì đúng không, mà em tự nhiên nói là Facebook không, kiểu để liên lạc các thứ với bạn bè thì không, chị đâu hỏi về chức năng của apps gì đâu đâu ạ, đúng không? Chị đang hỏi rằng cái apps đầu tiên mà em sử dụng là gì, thì first app I have chance to use cái gì đấy đúng không, it's Facebook. I have been sorry, like I have used about cái gì đấy, hoặc là I have utilized about 10 years ago, kiểu vậy được. Nói chung là đưa ra tin vào câu này sai một chút về task achievement. Cái câu tiếp theo là về từ, hôm nay nói về cái phát âm thì cũng khá là ok, nhưng mà một số từ mà bị sai khá là nhiều ở câu 2 và câu 3 như sau. Thứ nhất là cái câu hỏi của chị là cái app nào mà loại app nào mà bạn đang rất là thích sử dụng ấy, thì em trả lời là Facebook và Instagram ấy. Nhưng mà câu hỏi của chị là what kind of, vậy thì nó phải là social apps đúng không ạ, những cái mạng xã hội ạ, hoặc là social software đúng không ạ, các cái phần mềm cũng được, thì nó sẽ hợp lý hơn nhá, like hoặc là suggest và namely, cụ thể như là Facebook, Instagram, kiểu vậy thì mới đúng nha. Nếu mà cái câu hỏi mà chị hỏi như thế sao em trả lời là Facebook và Instagram thì nó chưa đúng nào. I'm interested in using nha em nhé, không phải I'm interested in theo sau là cái kia, em nên thêm từ using của chị cái I'm interested in using social app like Facebook, Instagram because it can help me to update news đúng không ạ. Cái từ này nó sẽ là news, nó không phải là new mà nó đọc là news đấy, nó sẽ là âm e một tí xíu ha, bởi vì là âm này là âm y ngắn, và trong tiếng âm y ngắn thì người ta sẽ đọc là news. Yes. Also, cái từ này không tròn môi, mà lúc mà chị nghe thì em nói là em tròn môi đấy. I also cái gì đấy, thì nói chung là cái từ also này là em đang bị tròn môi nha. Information thì cần tròn môi, không tròn. Yes, also. Information, cái từ này cần phải tròn môi thì em lại không tròn môi, được chưa? Đó. Yes. Normally như cái từ này thì em đang bị sai về stress, và cuối cùng từ English, cái từ này bị sai này. Không biết các bạn phát âm như nào. Em nghe ạ, bởi vì đang được record nha. Rồi. Next. Nhanh không còn nhiều người quá. Kim Ngọc. Dạ em đây chị. Okay, so what color do you dislike? Maybe it's white. It can get dirty easily, so I always have to be careful whenever I use something in this color. Okay, so what colors do your friends like most? I have never asked them, so I'm not sure. But I guess that it's black and white because they're suitable for both gender and never go out of fashion. Very good. Okay, so are there any colors you cannot paint for the walls of your home? It's red. Red is strong color and it reminds me of food. So staying in a room painted with this color can give me the rift at time. That's all. Em nên sử dụng là, thay vì cái đoạn của em can give me thì em nên sử dụng là it give me a sense. Nó sẽ hay hơn ạ. Nhưng có mỗi cái đấy thôi ạ. Dùng cái gì chị? It gives me a sense. Nó sẽ hay hơn nhá, cái đoạn cuối ấy.
Tức là kiểu câu trả lời của em nó hơi ngắn một tí nên em nên nói chậm hơn một chút xíu để kiểu như kéo dài câu trả lời hơn ấy. Ví dụ như colors you dislike, ngoài cái màu white ra thì em có thể nói thêm một màu khác. Moreover, maybe it's black, black, sorry, or maybe it's blue, because cái gì gì đấy ngắn, thành ra là không biết nhận xét gì. Còn cái câu trả lời thứ ba thì rất là tốt. Riêng cái câu 2 thì chị nghĩ rằng nó hơi short một tí xíu. Và hơn thì em nên đưa ra một cái point I'm not the least interested in, hoặc là black is not my cup of tea because quên, sorry, why is not my cup of tea because đấy, xong đưa ra nhá. Tức là nên đưa ra thêm một cái point hộ thị nhá, Ngọc nhé. Alo. Quên mất muốn nói rằng phát âm của em cũng khá tốt, khá là fluency luôn đấy, khá là tốt, good job em. Cái chủ đề này của em hơi ngắn nên là chị chỉ nhận xét thế thôi. Okay, so let's talk about getting lost. Getting lost. Yeah. But yes, so how do you find your way when you are lost? Sorry. When I lost way, firstly, I resaw myself. Then I took my phone to the Google Map to determine where I was. And last, I followed to the map to go to school. Okay, so have you ever lost your way? Yes, definitely. I am a blind man, so I usually get lost on the way to school in the first days. That I was in the city, or sometimes I come over to my friend's house. Okay, so have you ever had someone who got lost? No way, because I'm a blind man, so if I saw others, I'm afraid I'll lead others astray. And also, no one has ever asked me for directions. Direction. Cái từ này là I'm afraid hay là I'm afraid là sao? Afraid là cái gì vậy em? Dạ, đúng rồi chị. Em sợ. Afraid. No. I'm afraid of. Cái cụm này nó phải là I'm afraid of. Dạ. Em mà chị không hiểu lần em đang nói gì luôn. Nói như Bạch Ngân hay sao ấy? Bạch Ngân có thể nói tốt hơn. Không phải Bạch Ngân mà cái gì Ngân nhỉ? Tuyết Ngân à? Đấy, đoạn này Yến Ngân đoạn đấy có thể là nói tốt hơn, nhưng mà kiểu Yến Ngân hơi nervous một tí, thành ra là nerve wracking một chút nên là bị kiểu ấy. Đó kiểu vậy. Thì cái từ I'm afraid of nhá, nó phải là cả cụm gì đấy, I'm afraid of cái gì đấy, bla bla bla. Direction, cái từ này phải là direction nhá, hoặc orientation đều được chưa? Định ở cái kiểu hướng đi ấy. Determine không phải là determine hay cái gì đâu nhá, được chưa? Definitely, right? Come over my friend's house, đúng không? Kiểu vậy. Đấy, nói chung là chủ yếu là về cái ngữ pháp, từ phát âm thôi, còn kiểu ngữ pháp và kiểu nội dung thì cũng khá là ok rồi. Tiếp nào. Dạ. Let's talk about handwriting. So do you like writing by hand? Quân. Con ơi. Yeah. Yes, my question is, do you like writing by hand? Yeah, I am a massive fan of writing by hand because I can express my feeling and my emotions via jot down my feeling into my notebook. Good. So, do you prefer to handwrite or type? I also prefer to handwrite because I'm typing very slow and I'm not very good in typing because I'm very bad and at computer studies at my school. Okay, so your handwriting is it to read? Nope, my handwriting is so terrible, but I always try to improve my handwriting every single day.
Okay. Rồi content cũng tạm ổn, nhưng mà tuy nhiên cái câu 3 này thì không, chỉ cần thêm một lý do nữa. Terrible and in the long run, nên đưa thêm là in the long run I hope that or I wish that. Zip, từ zip, ôi không đợi này, từ các bạn ơi, mình xin lỗi nhé, nó đang Quân ơi, thứ nhất nhá, cái content của bài này của em thì cũng khá là ổn rồi, được không ạ? Nhưng mà nói chung là kiểu cái câu 2 và cái câu 3 thì nó có thể dài hơn một chút xíu. Ví dụ như câu 3, trong câu 3 ấy, thì it is pretty terrible and sometimes it is pretty hard for me, hard for my friends or my family to read what I write, kiểu vậy. Tức là để đọc những cái gì mà tôi viết ấy, kiểu vậy. Especially in several occasions like writing love letter or sentimental letter, những cái thư tình cảm ấy ạ, được chưa? But in the long run, I hope that I can improve my writing skill, kiểu vậy nhá. Thì tức là thêm một chút như thế để nó dài hơn. Cái số 2 này, cái câu 3 này, to prefer to handwrite type, thì em chỉ nói rằng là em đang my typing is slowly, đúng không? Khá là chậm thôi, nhưng mà em nên đưa ra một số trường hợp. And some in several occasions, tức là ở đây chị đang đưa ra đây này. In several occasions like when traveling or camping in a strange place, the internet connection is not good, and handwrite can help me in this special day or in this special event when I can write it down what I want and take some notes with my pencil or my pen. And it is not suitable for me when having or carrying out with their laptop or smartphones, kiểu vậy. Tức là mình sẽ nói dài thêm một tí xíu đây nữa. Tức là trong trường hợp mà chị vừa nói rằng là trong trường hợp mà em đi cắm trại hay cái gì đấy, đúng không? Mà khi mà em đang muốn nốt một cái gì đấy thì nó sẽ rất là tiện lợi cho em khi mà em viết ngay xuống, đúng không? Nhưng mà cái điều này nó sẽ không phù hợp khi mà em mang theo laptop hoặc smartphone. Nói chung là phát âm cũng khá là tốt. Cái câu 1 thì chị muốn em paraphrasing, bởi vì là cái câu hỏi chị đang là do you like writing by hand, thì em trả lời là cái gì fancy, cái gì đấy, nói chung là thích, nhưng mà em lại trả lời là writing by hand, mà em có thể sử dụng handwrite thì nó sẽ hay hơn nhá, kiểu vậy đấy nhá Quân nhá. Dạ. Ok. Rồi mở rộng hộ chị 2 câu 3 câu 4 nhé, chị đã nói rồi thì có thể là xem lại hộ chị để mở rộng ra nhé. Cái này chị đã record rồi thì xem lại hộ chị. Huy nào. Dạ. Okay, so do you have headphones? Sorry, do you use headphones and what types of headphones do you use? 2 câu luôn à? Dạ. I don't use headphones a lot because when I wear them too much, my ears will be hurt. So I just use them when they are actually necessary. And I really love to use true wireless headphones because it's very convenient. I can put them in my pocket and take them whenever I want. And in what situation would not use headphones? I wouldn't use headphones when I'm alone and when I don't have too much noise that might annoy everyone. Ok, từ duy nhất mà chị muốn nhận xét khá là chậm. Nói chung là nếu mà không nói nhanh được thì mình có thể nói chậm thôi cũng được. Ok, thứ hai đó là từ necessary. Nó là necessary, nó không phải necessary đâu nhá. Quay ở Huy nhá, nên là Huy xem lại của chị cái. Nói chung là content cũng khá là ổn rồi và kiểu nó cũng chậm. Chị nghĩ tốc độ này thì khá là phù hợp với em ấy. Tuy nhiên thì là cái what situation would you not use headphones, thì ngoài cái việc là noise ấy, thì em có thể nói rằng là or moreover when I work out with my friends, it is pretty hard for me to especially when we come to swimming pool or wet
wet environment, đúng không ạ? Những cái nơi mà kiểu ẩm ướt, môi trường ẩm ướt đấy, được chưa? It is not suitable for me to carry these types of headphones because it is pretty, it can damage, đúng không? It can damage my headphones or my lovely or my favorite gadgets, cái món đồ yêu thích của tôi, kiểu vậy nhá. Thêm một chị cái đoạn đấy vào để nó dài hơn một chút xíu nhá Huy nhá. Vâng ạ. Trang Nhung nào, let's talk about holidays. Wait. Này em bị ồn đấy nhỉ? Nhà em ổn á? Các bạn có bị như thế, bạn ấy làm việc bạn ấy ồn không? Nghe như là có tiếng Như từ có tiếng khoan đúng không? Thế ạ? Ghê lắm. Chứ còn Ok, không sao là em mấy thử nói thử xem là chị nghe được không? em trả lời câu đầu tiên nhá. Okay, so where did you go for your last holiday? My last holiday was last Saturday, which is a New Year day. You know, we all get 3 days off. I went to grandparents' house with my family and went to church in order to pray for a peaceful New Year. And which public holiday do you like best? My favorite public holiday is coming next 3 weeks. That is the Lunar New Year. Because it is the longest vacation of the year, I have plenty of time to prepare myself. It's an occasion to mark my maturity and wish for a bad luck in the new year. To mark my maturity, Đánh dấu cái sự trưởng thành của bản thân ấy. Mark the defining moment when I get mature thì nó sẽ hay hơn nha. Mark the defining moment when I get mature thì nó sẽ hay hơn. Được chưa? Đừng sử dụng là my favorite cái gì gì đấy nữa, mà hãy sử dụng là I'm really into thì nó sẽ hay hơn nhá. Trang Nhung nhá. I'm really into Lunar New Year or birthday, các thứ bla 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 như đang nói, đúng không ạ? Và thứ hai là where did you go for your last holiday? Cái câu hỏi này thì em phải trả lời là không phải là New Year Day mà nó sẽ là New Year Lunar, đúng không ạ? Lunar New Year, sorry, Lunar New Year hoặc New Year Eve, được chưa nhá, chứ không phải là New Year Day đúng không? Hoặc là when New Year is coming, đúng không? Thì nó sẽ kiểu ok la hơn, nó sẽ hợp lý hơn đấy. Lunar New Year, New Year Eve, hoặc là when New Year is coming. Ok nhá. Ok, so Thảo cheese, pets and animals. Em không bật cam được không ạ? Thì vẫn là mọi người đã không bật cam mà, cứ bật mic thôi được rồi ạ. Okay, so what is your favorite animal? Yeah, to be honest, I really love dogs because I think dogs also can do many things to help a person feel good. Now, I'm actually raising 2 dogs and they make me feel better when I down the down. Wait. Yeah. Okay, so would you like to have what is the most popular animal in the country? So like other country in the world, in a country we tend to keep a dog and a cat as a member of family. To be honest, dog and cat are pretty almost in our family in Vietnam. Moreover, we so friendly and have soft fur, and people can hug and stroke the pet. To be honest, dog and cat. Also, there are several people treat them as food. Okay, good job. Cái Yeah. câu cuối nó hơi weird một tí xíu nhỉ, because they are large, because of its loyalty or maybe it's kill. Kiểu vậy thì thêm một vài cho chị cái đấy nữa. Tức là kiểu tính trung thành và sự đáng yêu của chúng ấy, đúng không? In some occasions, đúng không? Some people in my country treat them as a food and as food. And I was so
answer sad about this situation, kiểu vậy, có thể trình bày luôn cả cái quan điểm của mình đấy. Rồi cái bài này thì nói chung là cũng ổn, nhưng mà nói chung chị cần phải nhận xét một chút, nói chung là không khen nữa nhá, không khen thì lâu lắm nên là thôi tốt nha, chị sẽ bỏ qua một chút, còn khen nói chung là cũng tạm ổn rồi. Thôi rồi, khen luôn đi. Về ngữ pháp và gọi là ngữ pháp thì kiểm soát chưa tốt lắm trong mấy cái câu này, bởi vì lát nữa chị sẽ đưa ra cho em nhé. Cái tiếp theo là có từ nối, từ khóa để truyền giữa các cái câu, nhưng mà tuy nhiên thì là thứ nhất là cái từ honest, to be honest mình phải xuống giọng to be honest để thành thực mà nói rằng là mà không phải on, như em đọc vẫn là honest nhưng mà nó khác kiểu gì chị không biết, thì nó không có stress, là to be honest xuống giọng này. Em đang sử dụng là I really love, chị không thích cái câu này lắm. Em có thể sử dụng là I'm really into, I'm fond of, I'm keen on gì đấy cũng được, nhưng mà không thích dùng cái từ I really love lắm, nhưng mà cũng được, không sao cả. They make, không phải they makes, bởi vì là they thì là em biết rồi đúng không, chia I with they thì trong trường này nó phải là make. Phải là kiểu giúp cho tôi trở nên vui vẻ khi when I worse, không phải when I down. Em đang sử dụng when I down the dump, nhưng mà nó phải là when I was down in the dump nhá, được chưa? Tức là phải có động từ và động từ lúc này chúng ta sẽ chia quá khứ đơn nhá. Tiếp đó là trong cái câu 4, khi mà chị hỏi thì cái từ mà em nói là strong, not were, tức là phải đọc in the word, in the word, in the word, tức là nó sẽ khá là lâu khi đọc từ này, nếu mà em đọc nhanh thì nó sẽ bị thành là trong chiến tranh. Cái từ mà em đọc đây, em đọc cái từ này này, nó sẽ khá là giống nhau những cái từ như sau, đó là đây, nhìn nhá, nó sẽ là word, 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 đó, từ này nó sẽ đọc khá là lâu, in the word, đó, in the word, tức là lưỡi của mình sẽ uốn. Được chưa? Tiếp theo đó là answer cái gì gì đấy thì nhớ này, nó có âm s nên mình phải đọc answer, không phải answer, đó, tức là cái âm gió của s này mình phải bật ra answer, nếu mà em đọc answer thì sao nhá, answer, đó, kiểu vậy. Em đang sử dụng là hầu hết các gia đình, almost family, không phải almost in family hay cái gì đấy em đang sử dụng, thì trên rồi cái từ family mình đang thiếu kiểu s, thì thực ra cái ngữ pháp này nó là như sau. Đây là một cái trạng từ và đây là một cái danh từ, trạng từ không thể đứng trước danh từ được mà mình phải thêm một tính từ là ôm vào. Một em có thể dùng này, hoặc em có thể sử dụng là most of Vietnamese family, most of the Vietnamese family, đúng không ạ? Thì nó sẽ hay hơn rất là nhiều và nó sẽ hợp lý hơn rất là nhiều nhá. Đây là ngữ pháp đấy. Thư nào sao? Thư ơi. Dạ em đây ạ. Nhanh không kịp nữa. So do you like to go to public gardens or parks? I think I'd rather hang out in a park. Public gardens are beautiful but can get quite crowded, and that kills the whole feeling of nature for me. So park is easier to relax there because I can also get involved in extracurricular activities. Extracurricular activities nhá, curricular. Chị nhận xét luôn nhá, relax nhá, không phải là relax đâu em ạ, relax không biết được cái từ này nữa luôn ấy, relax nha. Okay, so how are the parks today different from those you visited as a child? In my opinion, most parks these days are more crowded. When I was a child, there weren't so many people, but now cities became larger and more crowded with people. So it's impossible not to see people in the park, even though it's weekend. Okay. Cái từ naturally vừa nãy em có nói câu một chị quên mất, chị chưa nhận xét. Thứ hai là từ people, cái từ này là keep, không phải people thì thôi ạ. Và không được. Okay, so are there any enough parks where you live?
I think it's enough. And I am more concerned about the quality rather than the quantity. And most of public gardens in the place where I am living is looking at the beautiful plants and flowers every time I tie myself out. It's located. Đọc cái chỗ này nó phải là it's located nha em nhá. Không phải là it's located. Cái từ locate này nó phải là located bởi vì là ending sound của nó phải là ending sound âm T nhá. Được chưa ạ? Yes. Okay, next. Tiếp nào, Trang Nguyên nào. Okay, let's talk about science. Các bạn ơi nhanh nhanh nhá. Mọi người chân nhanh 9 giờ rồi. Let's talk about science. Yes. Okay, so do you like learning about science? I'm not exactly a big fan of science because it's also difficult for me to study and my teacher is very boring, though I know it burdened my mind about the world. It burden, huh? It can, Burden. yes, it can broaden my knowledge, right? My knowledge about the world. Như cái từ nãy thì chị vừa nói rồi, about the world. I didn't get that. Đây này, mình đọc đúng đây là nó đưa ra hẳn luôn này. Okay, so do you study science at school? No, my major in university don't have science subject, but I used to study it in high school. Major nhá, cái từ này sẽ thoàn môi nhá. Yes, nó đọc sẽ là my major. My major, đúng không ạ? My major. Thoàn rơi hàm xuống. My major at school is cái gì đấy. Okay, so do you think science is important? In my opinion, science subject is so vital simply because it helps students know about everything in the world, such as the sunrise, the sunset. Well, I think everybody should learn about science. Cái câu này hơi ngáo đấy. Should learn why? Why do you think people should learn about science? Thứ nhất là science nó phải là science subject. Subject là môn học, không phải subject đâu nhá. Subject. Nhớ nhá, subject. Yes, science subjects are important or plays an important role in my life. Thứ hai đó là từ student. Cái từ này không có âm ending sound ở âm đầu tiên là âm s đầu tiên. Student, suggest nhá, không phải. Yes, student, đúng rồi, students phải thêm s nha. Đúng không ạ? Bởi vì trong trường hợp này em đang nói học sinh nói chung mà, nhiều người mà. Cái này là danh từ đếm được nên nếu như mà em đang sử dụng thì em là một mà phải sử dụng a student, hai là phải là students thêm s, và trong trường hợp này chúng ta phải sử dụng student thêm s nhá. Suggest được chưa nhá. Rồi, cái này nó đang không liên quan lắm cái task achievement, cái câu này nó chưa tốt lắm đâu. Vì sao? Because it's playing an important role in the development of technology when having about good knowledge about good development about science, we can develop our country, especially in their in exploring the space, đúng không ạ? Kiểu vậy, khám phá không gian ấy các thứ, or finding out other sources to support for gì nhỉ? For the development of energy, đúng không ạ? Của cái sự phát triển của các cái ngành năng lượng ấy, đấy kiểu vậy. Energy fields, đúng không ạ? Kiểu vậy. Đó, thêm hộ chị nhá. Hanoi, so yours. Yes. I'm interested in buying shoes, but it's quite expensive. So sometimes I just buy a new pair of shoes to change. One year I will buy some shoes to reward myself. How much money do you usually spend on shoes? The shoes I buy are priced very differently. Usually, each ranges from 400,000 to 800,000 a pair of shoes. But I think a nice pair of shoes, not
bright, but more importantly, just make yourself beautiful. Do you prefer wearing fashionable shoes or comfortable shoes? I'm inclined to wear comfortable shoes, like sneaker, because it's convenient. I usually go to school and go to the coffee with my friends in comfortable shoes. Only when I go to take pictures or something special do I wear fashionable shoes. But with the development and creativity, a lot of schools can out of those cons- consumer consumer requirements. Consumer, not consumer đâu, consumer nhá. Consumer, yes. Yes, consumer. Cái câu cuối không cần thiết đâu, it is worthless, đúng không? Worthless, nó rất là nghĩa là câu cuối nhá, cũng được nhưng mà nói chung cái câu cuối không nên thêm vào bởi cái câu của em đủ dài rồi. Khi mà em đang đưa ra hai trường hợp then two occasions. Tiếp theo là từ shoes, bài này thì nói chung là cũng được, nói chung là không bị off topic lắm nhưng mà nói chung một số từ vựng như sau. Thứ nhất là từ shoes này đang bị sai này, shoes tròn môi và nhá. Concern nó không phải concert, đúng không? Concern, again more concern. Tại sao lại thế nhỉ? Alo, mình bị unstable, các bạn còn nghe thấy không? Còn nghe thấy không? Còn nghe thấy chị nói không? Rất có. Alo? Nếu mà chị bị giật thì bảo chị nhá. Concern, can gain more concern. Yes, thousands. Đấy. Thousand. Đúng rồi, thousand nhá, không phải là như em đọc đâu. Khi mà em đọc cái chỗ comfortable, cái từ này nó không phải là comfortable mà nó là comfortable. Đúng, không đọc là comfort nhá. Từ comfort này là for là mình bị lược bỏ đi, mình chỉ đọc comfortable thế thôi. It's convenience. Em sao S sai này. Đúng rồi. Fashionable. Đó, kiểu vậy. Đúng rồi, được chưa? Cái đoạn này thì content cũng được nhưng mà nói chung là bị sai một số từ vựng như vậy nhá. Thúy Đào nào. So, yes, and what kinds of weather do you like most? I always like hot summer days. In summer, I usually do a different type of activity. Some I go outside with friends and eat ice cream, soft drink. More ever, I spend a lot of time with family. We visit the poolside and water park. With it, I love hot weather because I like wear the rest socks and more other summer clothes. Clothes, not closer, clothes. Quần áo đúng không? Vâng. Moreover, in summer holiday or in summer times, I can wear, I can put on, chứ không phải là như em nói đâu nhá. Được chưa? Cái câu của em nói là gì? Chị không kịp type ra nhưng mà chị chỉ nhớ là kiểu nên nói rằng là gì ạ? In summer holiday, I can put on some beautiful or colorful skirt or a dress because I take pride in my appearance. So, kiểu vậy. Đấy. Thứ hai là từ always, cái từ này nó phải tròn môi và nó không tròn môi mà nó phải có ending sau s nha. Always ending sau s nha. Cái từ để đọc là activities so với stress và ending sau nha. Em nói là cái gì mà kiểu chơi bạn tham gia các hoạt động gì đấy thì nó phải là activities ending sau s nha. My family, cái từ này phải có stress được không nào? Nó là family cho âm thứ nhất nha. Được chưa? Okay, so do you prefer wet or dry weather? I prefer dry rather than wet because the rain does sometimes gets me down, especially if it continues for weeks without stopping, and it often makes me feel reluctant to leave the house. Sao lại feel relaxing là sao nhỉ? Relaxing, feel relaxing em á. Feel là động từ thì sau feel phải là cảm thấy như thế nào đấy thì phải là feel relaxing. Tức là sử dụng tính từ nhá. Được không ạ? Trời ơi. Đấy. Từ này sẽ là em đang nói rằng I prefer something rather than something thì sẽ phải là I prefer dry weather than
wet one, được không ạ? Tức là trong trường hợp này thì cái từ dry và từ wet ý, nó chỉ là dạng tính từ thôi để thể hiện cái gọi là cái tính chất của sự và sự việc, và đây là thời tiết, đúng không ạ? Vậy thì mình sẽ sử dụng là dry weather, then wet weather, kiểu vậy đấy, hoặc là wet one. One nhá, cái từ one để thay thế cho cái danh từ weather đã được nhắc tới trước đó rồi. Thứ hai là cái từ này người ta đọc là especially nhá, không phải là như các em nói cái từ gì gì đấy. Và cuối cùng là theo sau feel thì phải là verb, theo sau feel phải là tính từ, nên không phải là relaxation mà relaxing nhá, được chưa? Ok cho em đây. Vâng ạ. Ok, tiếp tục nào. Ok, Thúy Vi, let's talk about primary school. Dạ em đây ạ. What was your favorite subject at primary school? Well, to be honest, I was fond of history because I love to learn about what happened in the past. I was over the moon when I studied in history lesson. My teacher explained everything very lively, which made me even more interested in the subject. I think people can learn from the past and try to do better. Also, it was nice that I got less homework for history than I done for other subjects. Content khá là tốt đấy. Nhưng mà tuy nhiên thì cái từ teacher nhá, cái từ teacher, my teacher, đúng không ạ? Teach me, đúng không ạ? Kiểu vậy, teachers, cái từ này thì có thể teachers TMS cũng được, hoặc là teacher, nhớ nhá, nó là teacher, được chưa? Teacher. Interested in, đừng interested nhá, em đọc là tịch rồi. Interested in, các bạn miền Nam hay bị thành từ cái từ tịch một chút xíu, nên là em phải cẩn thận sửa lại chị cái từ đấy nhá. I'm interested in, tịch không phải là tịch nhá. Yeah. What did you dislike most about your primary school? Well, I was not really into facilities and location. My elementary school didn't have many facilities, so it affected my learning condition quite a lot. Moreover, school was far from my house, so it made me difficult to move. At that time, even though I was a primary student, I had a lot of homework that made me not have much time for fun activities. Activity. Cảm giác kiểu cái phát âm của em rất là tốt luôn ấy, cảm giác khá là tốt, không phải là rất nhưng mà kiểu khá là tốt luôn. Tuy nhiên chỗ này bị sai một chút về ngữ pháp là words. Nói chung là về content thì tốt nhá, cảm giác là mà là content tốt thật. Words of primary school, when I was a primary school, nối âm hộ chị luôn cái primary student, sorry, em đang nói như thế đúng không? Và thứ hai đấy là từ facilities này của em nó bị sai về stress. Facility, low t không phải là dt đâu, facilities, được chưa nhá? Thúy Vi nhá. Cảm giác content của em rất là tốt đấy ạ, được chưa? Nhầm, phát âm thì cảm giác là tốt, nhưng mà content thì tốt thật nhá. Ok, rồi tiếp theo là Thắm nào em ơi. Okay, so do you think doing exercise is a good way to relax? I think doing exercise is a good way to get away from it all. Simple because it helps us be more healthy and maybe have a beautiful body. In fact, I think doing exercise is very essential, and everyone should do exercise in daily life. In a daily life. More essential, cái từ này essential chưa tròn môi lắm, essential lại nào. Essential. Sai rồi, essential tròn môi ạ. Essential. Không ạ. Essential. Yes, đúng rồi. Essential. Đấy, đúng rồi. Và em hơi bị lặp cái từ during exercise, được không ạ? Thì chị nghĩ là em là workout không được nhá. Workout. Yeah. Okay, so do you think vacations are a good way for you to relax? I think workout is a good way to get away from it all. Simple because it helps us
Vacation. Okay. Um, I'm keen on vacation when I need to recharge my batteries. If I have a long time, I will go to some famous place, such as Vũng Tàu, Phú Quốc. That place is very interesting, simple because there is a beautiful beach. This place không phải là that place đâu ạ. This place, những cái địa điểm đó phải là place và không phải need to recharge, được chưa? Không phải need to đâu nha, need to thế thôi. Recharge my battery. Yes, my battery. Đấy, được chưa? Rồi. Okay, next Nga nào. Let's talk about sky and stars. And do you like to look at the sky? Sir, of course, it's in one of my favorite pastimes. I love the feeling of lying on the beach on the summer afternoons, staring at the cloudy sky. Moreover, the sunset at the sea is also very splendid. I cannot take my eye off it. Take my eyes. Take my eyes off it. Sometimes it helps me get away from it all. When I was child, I always watch the sunset every afternoon, but now I'm very busy with my studies. I don't have too much time to see. Cái đoạn cuối thì không cần thêm đâu ạ. Study nhá, không phải là nghiêm đọc đâu. Study, cái từ này study không chị. Afternoon. Sometimes I'm so busy. Quên nhầm. Sometimes I was so busy with work, so hoặc là I'm up to my eyes or up to my ears in work, so I don't have much time to look at the sky or enjoy this moment. Kiểu vậy. This special moment thì cũng sẽ hay hơn một chút xíu nhá. My favorite. Từ này đọc sai này. My eyes. No, not favorite. Favorite. Phải đọc là favorite thế. Sai rồi. Favorite. Đúng không ạ? Cái từ này là eyes, take my eyes, đúng không ạ? Thì nó sẽ hợp lý hơn cho cái câu của em nhé. Okay, so do you prefer the sky in the mornings or the sky at night? Well, I don't think I can choose one over the other, but as we know, the sky at night is very charming. Maybe it's because most of the light at night is not too bright, and only in the evenings do I see the short glimmer of the stars. As you may know, đừng as we know đâu nhá, đừng dùng cái từ đấy. Đúng không? It's much more twinkle, đúng không? Nó sẽ lấp lánh hơn. It's much more twinkle and beautiful and spectacular than in the morning. Kiểu vậy. Okay, so are there any good place to look at the sky where you live? Say a lake just few steps from my house. I can watch the moon come out of the dark clouds and see the number of stars. I think it's a great place for seeing stars and moon because it's very cool and not too noisy. And not too noisy. And don't have much noisy. Đúng không ạ? Bởi vì là em đang sử dụng động từ đằng trước nên là em đang sử dụng mệnh đề em thì em phải sử dụng hai động từ thì sẽ là don't have much noisy, kiểu vậy. Cái từ này là trust nhá. Trust rồi, okay. Okay, so let's talk about Wallace and hello, Thùy Linh đâu rồi? Linh ơi. Dạ. Okay, so do you usually carry a wallet? Yes, of course, I always carry a wallet by me. I have many identity documents or credits, so a wallet will be very convenient to me. Credit. Okay, so have you ever sent a wallet to someone as a gift?
Yes, I'm really into girls, especially stylized girls. So I bought a girl to my homie for a birthday gift, and she's also